Phần lớn sau khi chia tay thì người đàn ông mới nhận ra người đó quan trọng với mình đến mức nào. Khi đàn ông hối hận thì họ sẽ thường tìm cách quan tâm cuộc sống của người yêu cũ, vào các trang mạng xã hội, tìm hiểu cô gái đó sống tốt không, thông qua bạn bè để dò hỏi. Nhiều trường hợp tìm mọi cách liên lạc lại và nói lời xin lỗi bạn gái, mong muốn quay lại để sửa đổi lỗi lầm. Những tình huống này, các cô gái phải tỉnh táo, nhận định cho đúng con người trước mặt có thật lòng hay không. Bản tính của người con gái thường dễ mủi lòng, nhưng hãy nhớ rằng con người cũng có rất nhiều thể loại. Đừng để bản thân phải một lần nữa bị phản bội vì đau đớn. Thái độ lúc nóng lúc lạnh. Bạn đột nhiên nhận thấy thái độ của bạn trai cũ thay đổi thất thường. Đôi khi anh ấy quan tâm bạn theo cách ấm áp và ngọt ngào, nhưng sau đó thay đổi nhanh chóng và trở nên lạnh lùng. Chàng có thể nhắn tin cho bạn cả tuần, nhưng rồi không hề trả lời tin nhắn của bạn. Thái độ của anh chàng có vẻ rất khó hiểu, bởi vì đối phương thực sự còn bối rối về cảm xúc của mình. Có phần anh ấy nhớ bạn và mong bạn quay về, nhưng mặt khác lại thực sự muốn dứt khoát chia tay. Đây là dấu hiệu cho thấy bạn trai cũ vẫn còn tình cảm với bạn. Tuy nhiên, đôi khi điều này không hẳn là tốt cho mối quan hệ. Anh ấy có thể muốn quay lại, nhưng cũng nghi ngờ liệu hai người có mắc sai lầm tương tự trong quá khứ không. Cố khiến bạn ghen tuông. Sau chia tay, chàng hoạt động năng nổ trên mạng xã hội và bận khoe khoang bạn gái mới. Anh ấy nhắn tin cho bạn rằng đang đi chơi với một cô nàng xinh đẹp. Đây có thể là một trong những cách bạn trai cũ cố thể hiện để khiến bạn ghen. Hành động này chứng tỏ đối phương vẫn còn yêu bạn và muốn chọc tức bạn. Nhưng nó không có nghĩa là anh chàng muốn quay lại với bạn. Người yêu cũ chỉ đang cố gắng để chứng tỏ họ có thể sống tốt dù không có bạn ở bên. Giữ liên lạc với bạn. Cách tốt nhất để tiến về phía trước sau khi chia tay là cắt đứt liên lạc hoàn toàn với đối phương. Nhưng nếu bạn trai cũ vẫn duy trì nhắn tin hoặc gọi điện với bạn, luôn đề nghị giúp đỡ và ở bên bạn lúc khó khăn, rõ ràng anh ấy vẫn yêu bạn. Nếu bạn gặp tình huống này, bạn cần cứng rắn nếu chắc chắn về quyết định chia tay của mình. Hãy đề nghị anh ấy giữ khoảng cách, không gọi điện, nhắn tin, tương tác qua mạng xã hội và làm phiền bạn. Thường hỏi bạn bè về bạn. Phần lớn các cặp đôi hẹn hò đều có bạn chung. Sau chia tay, nếu bạn thường nghe anh ấy vẫn hỏi bạn bè về tin tức và tình trạng của bạn, chứng tỏ chàng vẫn còn yêu bạn. Khi bạn gặp khó khăn hoặc bị ốm, bạn trai cũ là người đầu tiên đến bên bạn. Anh ấy có thể nghe tin qua bạn bè hoặc những người thân thiết nhất với bạn. Không quan tâm hai người đã chia tay, đối phương luôn cố gắng giúp đỡ và đồng hành cùng bạn khi khó khăn. Vô tình gặp lại, bạn trai cũ kiếm cớ nói chuyện với bạn lâu hơn. Phần lớn khi gặp lại người cũ, chúng ta thường chỉ trò chuyện xã giao vài câu. Đôi khi có những khoảng khắc đối phương thậm chí còn giả vờ như không nhìn thấy bạn. Nhưng nếu bạn trai cũ vẫn còn tình cảm, anh ấy thường sẽ cố gắng nói chuyện với bạn nhiều hơn và có thể mời bạn đến quán cà phê hoặc một địa điểm khác để tiếp tục nói chuyện. Nhắc về quá khứ. Khi nói chuyện với bạn, anh ấy thường kể lại những câu chuyện cũ hoặc thói quen cũ của bạn.
Chàng hồi tưởng về những kỷ niệm mà hai người đã cùng trải qua. Đây là một dấu hiệu rõ ràng cho thấy người cũ vẫn còn yêu bạn, nhưng đừng vội rung động. Bạn nên cân nhắc rõ lý do hai người chia tay. Vẫn giữ ảnh của bạn. Bạn bắt gặp người yêu cũ, vẫn giữ ảnh của bạn trong ví tiền hoặc lưu làm hình nền điện thoại. Không chỉ ảnh mà còn những món đồ bạn tặng cho anh ấy vẫn được cất giữ cẩn thận. Điều này chứng tỏ chàng vẫn còn tình cảm với bạn.